giấc mơ này chúng ta đã thành hôn. Họ hai bên cùng nhau chúc cho đôi ta được hạnh phúc ấm êm trọn đời. Toàn rồi từ đây anh và em mãi bên nhau và trao cho nhau hạnh phúc. Bao khó khăn nhọc nhằn anh sẽ không ngại ngùng, mình cùng dìu nhau bước trên đường dài. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao sông mà anh chẳng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao sông với anh chẳng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao sông với anh chẳng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Thành hồng rồi ngày.
sẽ nên đôi, cầu mong trọn ước nên duyên vợ chồng. Yeah.
cười sao lũy tre. Lũ chim trên cành đang chuyền cây liễu lo, nếm thơm đồng đầy mâm quà trà sen ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân làng đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng nguyên ương đó em. Rộn ràng đầy rượu mừng, trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước nhau. Kia kia còn thêm phong, xinh xinh là cô dâu. Tân lang ngóng chờ, tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu, và cặp bông tai hạnh phúc tròn đời. Ngày nào vui giao cho ông đại diện nhà gái. Đây giai cấp ông nội ông ngoại của cô dâu, rồi ông nội ông ngoại uống mấy rượu. Rồi hai ông cô. Ông nội ngoại uống được cả nữa. Rồi ba sáng uống rồi cho nó. Rồi con bưng qua bên mấy bà. Bà nội bà ngoại, bà bên nội bà bên ngoại, bà láng giềng của cô dâu. Cho chú ghế để lại coi đây, đưa bà đây đó, bà đây, bà đây à, đưa bà con bánh. Đưa đi, đưa bánh đi à. Ừ. Không theo bà nào lớn á thì mấy bà biết mấy bà coi rồi. Ly nữa hả? Rồi những cái ly rượu của bà ngoại lại dùng. Rồi bà ngoại đưa cái cho rồi cháu về đơn vị của cô dâu dùng những rượu để cho cháu nó làm lễ. Đây cô gì ông ơi, ông đại diện đứng đó giùm tôi cho nó sương sương. Rồi rồi cô gì thiếu mệt rồi dạ đừng rồi thôi bưng lên đi uống lễ mà rồi. Thì mình uống uống rồi thôi. Rồi để qua đó đi, để khai đi, để khai. Rồi sáng cái chân khai đi. Mà cô dâu uống mấy rượu. Bây giờ xin lỗi anh bưng lên đi. Đây dây ông nội lớn đó thì hai ông bưng đơn ly nữa. Ly nữa. Này nè. Ở đứa ông này đi. Bởi vì mấy anh biết ông nội lớn thì gọi hai ông đụng ly ta coi. Hết luôn, có người khác. Uống đi, đi. Đây tôi hỏi nhà gái cho cô dâu ra bưng ly rượu đưa cho cha mẹ chồng, chú rể cha mẹ vợ được không? Dạ, đấy được, là vui chồng kịp cô dâu ra. Đôi ta thương nhau đã bao năm qua, ta thầm mơ ước ngày lớn sẽ qua. Thương em nớt na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đưa đến riêng bên nhau. Kia
duyên đôi mình. Ông tơ ông xe duyên ta, bà Nguyễn cũng khen hay hay. Khi nhìn đám cưới mình tay trong tay, hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bạc đầu trắng non. Bây giờ kính thưa quý lương tộc, hai họ, họ nhà trai nhờ họ nhà gái đây đã vừa xong trình cái lễ thân ính là gọi là rước dâu, cái lễ thỉnh kỳ gọi là thỉnh họ nhà gái đi đưa dâu. Vậy là đến đây đã kết thúc. Bây giờ hai cháu đi ra, bây giờ hai ông Thu đứng hai bên, hai bà Thu đứng hai bên đặng ngày chụp hình đi, rồi cái bắt đầu dẫn đi ra luôn. Anh luôn mong chờ tay trong tay với cô dâu xinh, người mà anh yêu thương nhất đây, cùng chia sớt bao buồn vui trong đời. Đã đến phút giây tiếng ca cất lời, rung trong đêm nay đôi trái tim yêu thương, một chuyện tình mà bao người ước mơ, nàng công chúa bên hoàng tử. Cùng chúc cho anh hạnh phúc mãi mãi bên người anh yêu suốt đời. Từ hôm nay sẽ có một người bên anh mãi không rời. Có với nhau một đàn con bé thơ, cùng xây nên chuyện tình đẹp như mơ. Ngày tháng yêu thương còn đó, dẫu biết đường đời còn bao gian khó bao sầu lo, cùng vượt qua sóng gió có nhau trọn đời. Vì tình yêu cho anh thêm sức mạnh vững vàng, cuộc đời thật đẹp khi có nhau. Cùng chúc cho anh hạnh phúc mãi mãi bên người anh yêu suốt đời. Từ hôm nay sẽ có một người bên anh mãi không rời. Có với nhau một đàn con bé thơ, cùng xây nên chuyện tình đẹp như mơ. Ngày tháng yêu thương còn đó, dẫu biết đường đời còn bao gian khó bao sầu lo, cùng vượt qua sóng gió có nhau trọn đời. Vì tình yêu cho anh thêm sức mạnh vững vàng, cuộc đời thật đẹp khi có nhau. Cuộc đời thật đẹp khi có nhau, nguyện lòng một đời luôn có. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến, lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mắt trăng thanh, ôi gió mắt trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời.
hai giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha. Ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn khiến ai lòng rối bờ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên. Ruộng gian lời ca chúc nhau, hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao ngàn chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha. Ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn khiến ai lòng rối bờ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. À, kính thưa quý lưu tộc, đây là tới giai cấp lại ông nội, ông ngoại, ông bên nội, ông bên ngoại, ông láng giềng và ông xui đều uống rượu cho hai cháu đó làm lễ. Vậy cháu bước về đây nào, bưng ly rượu cho nhìn lớn cái đó lão ơi, hồng ơi, uống rượu luôn mày ơi. Rồi chú rể lấy ly rượu lại hai tay rồi. Cửa cửa cửa, phải con trâu chân nữa. Nè bây giờ cái gì đó có phụ huynh tôi cứu cậu vượng cô gì biết nhỏ bắt được một trai một gái cô gì biết nhỏ. Làm con phải hiểu, ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, không ai
công đức sinh thành. Người hỡi đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Rồi vậy hai ông đâu phải bây giờ lại bây giờ anh bên nội, anh bên ngoại, anh lắng gì từ anh hai đến anh đúng chị của anh kể chứ mà anh bên nội, anh bên ngoại, chị bên nội, bên ngoại, chị lắng gì từ chị hai đến chị bốn bước đâu anh chị đâu bước vô rồi bây giờ lấy nắm tay lại nhau cưng. Rồi. Một nhà rồi đó. Chứ quay ra đẹp lắm. Con nó có nhiều đó. Rồi, hai chị chơi gì cho qua chứ. Cho quên đi bao ngày mong nhớ,
một đời mới đang chờ đôi ta. Dành trao đến trai, trai
nếu có anh đừng rời xa em người yêu dấu ai, vì em đây chỉ mong được bên anh. Đến cho bà con trong buổi sáng lễ tân hôn có điều gì sơ suất mình tình tha thứ, và sau khi tiếp lời cũng đại diện câu lạc bộ và tất cả nhà tông và những thành viên trong câu lạc bộ không quên cầu chúc đình năm thu hôn được dồi dào sức khỏe và lòng thành đạt, và đặc biệt hơn xin cầu chúc nguyên hương được trăm phúc và chúc bà con một buổi sáng nghe thật vui tươi và chúng tôi chúc mọi người được bất ê và tôi xin gửi đến một nhạc phẩm được mặt trên thích thủ sự lực vừa hoàn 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 vừa hoan đầu tâm đất tươi vui hàng cỏ đầu xanh ngát lưng vừa thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ba hai một vô.
mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho tháng sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xu giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Mình yêu nhau đi và yêu nhau hoài nhé em.
nhau tình đắm say. Này em yêu ơi, tình anh ngàn lời muốn nói rằng anh yêu em, yêu ngay phút ban đầu. Tình cờ mình quen nhau trong ánh mắt em chờ. Này em yêu ơi, yêu em nhất trên đời, và chỉ mình em thôi. Hôn lên bờ môi của em, ước muốn bên nhau chẳng xa vời, với trái
nguyện thề yêu em yêu mãi thôi. Bao tố phong ba cùng nhau vượt qua nhé em. Dẫu có trong gai thì ta sẽ mãi chẳng xa rời. Hãy những ngày giao tận chân trời với những yêu thương dành cho người. Gửi ngàn lời yêu đến em. Hai ta sẽ một nhà. Hãy để cho anh được yêu em mãi thôi. Hãy để cho anh được hôn lên bờ môi của em. Ước muốn bên nhau chẳng xa rời. Trái tim một muôn đời. Nguyện thề yêu em yêu mãi thôi. Bao tố phong ba cùng nhau vượt qua nhé em. Dù có trong gai thì ta sẽ mãi chẳng xa rời. Hãy những ngày giao tận chân trời với những dành cho người, gửi ngàn lời yêu đến em, hai ta sẽ một nhà, gửi ngàn lời yêu đến em, hai ta sẽ một nhà, gửi ngàn lời yêu đến em, hai ta sẽ một nhà. Chẳng có trái tim biển xanh, sông xa đưa giấc mộng lành. Chẳng chiếu sáng em bằng tia nắng, xóa tan bao ngày tăm tối. Chẳng có mắt môi đẹp thơm, ngỡ như thiên thần trong giấc mơ. Anh là tia nắng trong đêm, anh là câu hát trong tim, là bình minh rực sáng. Lời và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em.
nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, để hứa với anh một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi, xin em hãy cứ tin, nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, để hứa với anh một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì đôi ta cũng sẽ không xa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lá xôn xao nợ như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hẹn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật không quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Đúng rồi, em cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không? Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đưa.